nằm sâu trong trái tim của châu Âu, nép mình giữa những đỉnh núi tuyết hùng vĩ và những mặt hồ trong vắt tựa gương soi, là một vùng đất của vẻ đẹp vượt thời gian. Thụy Sĩ, nơi thiên nhiên không chỉ hiện hữu mà còn đang kể những câu chuyện đầy mê hoặc. Tự thân nó là một bức tranh khảm hoàn hảo, nơi mỗi mảnh ghép phong cảnh đều vượt xa mọi giới hạn của trí tưởng tượng. Từ những dòng sông băng cổ đại, tĩnh lặng đến những thị trấn thời Trung Cổ còn nguyên nét trầm mặc, từ những đồng cỏ xanh mướt trên cao nguyên đến những đô thị hiện đại nhộn nhịp. Hành trình này sẽ đưa bạn đi xuyên qua một quốc gia, nơi truyền thống và sự đổi mới giao thoa đầy tinh tế. Hãy chuẩn bị tinh thần cho một cuộc phiêu lưu đánh thức mọi giác quan, bởi đây không chỉ là một chuyến đi. Đây là lời mời gọi đến với một Thụy Sĩ nhỏ bé về diện tích nhưng vĩ đại về tâm hồn với khả năng truyền cảm hứng bất tận. Bạn đã bao giờ tưởng tượng về một quốc gia là công viên nước khổng lồ của tạo hóa chưa? Với hơn 1.500 hồ nước lớn nhỏ, trung bình cứ mỗi 6 km vuông, bạn lại có thể tìm thấy một mặt hồ xanh ngắt để vỗ về tâm hồn. Thú vị hơn nữa, trên bản đồ thế giới, quốc kỳ hình vuông của Thụy Sĩ là một sự khác biệt độc đáo, chỉ có thể tìm thấy điểm tương đồng duy nhất tại Vatican. Nhưng những bất ngờ vẫn còn ẩn giấu phía sau. Nếu bạn đang tìm kiếm thủ đô của quốc gia này, câu trả lời sẽ khiến bạn ngạc nhiên. Về mặt pháp lý, Thụy Sĩ không có thủ đô. Bern chỉ là thành phố liên bang, một nơi lưu giữ linh hồn chính trị nhưng không mang danh hiệu chính thức. Và đừng quá ngạc nhiên khi biết rằng quốc gia thanh bình này lại sở hữu hệ thống hầm trú ẩn đủ sức chứa toàn bộ dân số. Cứ như thể mỗi người dân nơi đây đều sở hữu một pháo đài bảo vệ cho riêng mình vậy. Nếu bạn là một tín đồ của sự ngọt ngào, Thụy Sĩ chính là thiên đường. Mỗi người dân tại đây tiêu thụ trung bình 10 kg sô-cô-la mỗi năm, một con số dẫn đầu thế giới. Không chỉ dừng lại ở vị giác, trí tuệ cũng được tôn vinh tại đây với mật độ bảo tàng dày đặc nhất châu Âu. Hơn 1.000 không gian, nghệ thuật và lịch sử luôn rộng mở đón chờ bạn khám phá. Thụy Sĩ còn là một bản hòa tấu đa ngôn ngữ với sự kết hợp của tiếng Đức, Pháp, Ý và Roman. Và dù những chiếc đồng hồ chim cuckoo lừng danh thực chất có nguồn gốc từ vùng rừng đen của Đức, nhưng thế giới sẽ mãi ghi danh Thụy Sĩ là vương quốc của thời gian. Chính nơi đây, vào năm 1868, những chiếc đồng hồ đeo tay đầu tiên đã ra đời, đặt nền móng cho một ngành công nghiệp chính xác đến hoàn hảo. Sự khác biệt còn nằm ở bộ máy lãnh đạo, nơi vị trí tổng thống được luân phiên thay đổi mỗi năm giữa 7 thành viên hội đồng liên bang. Một nét văn hóa chính trị đầy thú vị, cũng giống như cách họ thưởng thức món lẩu phô mai fondue, không đơn thuần là một bữa ăn, mà là một trải nghiệm gắn kết cộng đồng. Dù là một quốc gia không giáp biển, nhưng Thụy Sĩ vẫn kiêu hãnh sở hữu một đội tàu thương mại hoạt động trên khắp các đại dương xa xôi. Đây cũng là nơi cất giữ trữ lượng vàng bình quân đầu, người cao nhất thế giới, trong một không gian an toàn với tỷ lệ tội phạm thấp đến kinh ngạc. Với mức thu nhập khiến cả thế giới mơ ước, một người Thụy Sĩ chỉ mất chưa đầy 4 phút làm việc để có thể mua được một chiếc Big Mac. Nhưng tiền bạc có lẽ chỉ là một phần nhỏ, bởi giá trị thực sự nằm ở sự bình yên và chất lượng sống tuyệt vời nơi đây. Giờ thì hãy để trái tim dẫn lối, chúng ta cùng bắt đầu hành trình ghé thăm những tọa độ mang tính biểu tượng nhất của đất nước xinh đẹp này. Zurich, nhịp đập của thời đại. Chào mừng bạn đến với Zurich, nơi hơi thở cổ xưa và nhịp sống hiện đại hòa quyện thành một bản giao hưởng độc nhất vô nhị. Những con phố lát đá cuội tại phố cổ như đang thì thầm kể lại câu chuyện lịch sử hàng thế kỷ, trong khi ngay phía bên kia, những tòa nhà chọc trời của khu tài chính lại kiêu hãnh hướng về tương lai. Tại đây, nghệ thuật len lỏi vào từng hơi thở với hơn 100 phòng trưng bày và bảo tàng, mang đến một bữa tiệc thị giác đầy mê hoặc. Nhưng Zurich không chỉ dành cho những tâm hồn hoài cổ, nó còn là cửa ngõ dẫn lối đến mặt hồ xanh thẳm và dãy áp hùng vĩ. Khi hoàng hôn buông xuống, thành phố khoác lên mình vẻ rực rỡ của ẩm thực, tinh tế và nhịp sống đêm sôi động, chứng minh rằng Zurich không chỉ là trái tim kinh tế, mà còn là linh hồn đầy sức sống của châu Âu. Bern, nét trầm mặc giữa lòng liên bang. Bern, thủ đô của Thụy Sĩ, quyến rũ du khách bằng một vẻ đẹp thư thái và bình yên đến lạ kỳ. Khu phố cổ thời Trung Cổ, một di sản thế giới được UNESCO công nhận, vẫn vẹn nguyên những dãy hành lang mái che dài bất tận, mang lại sự trú ẩn ấm cúng cho những tín đồ mua sắm, dù là trong mùa đông tuyết trắng hay mùa hạ nắng vàng. Điểm nhấn của thành phố chính là tháp đồng hồ Zitlocker từ thế kỷ 13, một kiệt tác cơ khí chính xác, nơi những cỗ máy tự động vẫn đều đặn thực hiện vũ điệu của thời gian mỗi giờ. Hãy để dòng sông Are xanh ngắt dẫn lối cho bước chân bạn, tản bộ dọc bờ sông, cảm nhận nhịp sống chậm rãi giữa những quán cà phê nhỏ xinh và những cửa hàng đồ cổ đầy hoài niệm. Lucerne, viên ngọc giữa lòng Thụy Sĩ. Lucerne hiện ra như một viên ngọc quý nằm soi mình bên mặt hồ trong vắt, bao quanh là những đỉnh núi phủ tuyết trắng xóa quanh năm. Nhắc đến Lucerne là nhắc đến cầu Chapel, cây cầu gỗ cổ kính mang theo những tấm ván vẽ kể về những trang sử hào hùng của địa phương. Từ đây, bạn có thể dễ dàng bắt đầu hành trình chinh phục đỉnh Pilatus Hayri để thu vào tầm mắt toàn cảnh dãy áp kỳ vĩ. Sau một ngày dài, hãy để bản thân lạc lối trong mê cung phố cổ, dừng chân tại một quán bar ấm cúng để nhâm nhi tách sô-cô-la nóng và thưởng thức hương vị format trứ danh dưới ánh đèn vàng lãng mạn. The Mat dưới chân Matterhorn hùng vĩ.
Zermatt không chỉ là một khu nghỉ dưỡng, mà là một huyền thoại nằm dưới chân ngọn núi Matterhorn, kiêu hãnh, đỉnh núi được khao khát và chụp ảnh nhiều nhất thế giới. Ngôi làng không khói bụi này là thiên đường đích thực cho những ai đam mê tuyết trắng với hệ thống cáp treo hiện đại dẫn lên những đường trượt đẳng cấp. Nhưng khi mùa hè sang, Zermatt lại khoác lên mình màu xanh tươi mới. Những ngôi nhà gỗ truyền thống nằm ấp bên các cửa hàng sang trọng, mời gọi du khách tản bộ trên những con đường mòn xuyên qua sông băng, nơi tầm nhìn mở ra vẻ đẹp siêu thực của tạo hóa. Geneva, thành phố của hòa bình. Tọa lạc bên bờ hồ Geneva thơ mộng, kẹp giữa dãy Alps và Jura, Geneva hiện lên với vẻ thanh lịch và đầy quyền uy. Được biết đến là thủ đô của hòa bình, nơi đây là ngôi nhà chung của các tổ chức quốc tế lớn như Liên Hợp Quốc. Biểu tượng không thể nhầm lẫn của thành phố là đài phun nước jet Dieu, phun cao, kiêu hãnh giữa lòng hồ xanh thẳm. Geneva còn là nơi tôn vinh sự tinh xảo tuyệt đối, từ những cửa hàng đồng hồ xa xỉ đến những xưởng sô-cô-la thủ công đầy tinh tế, tạo nên một phong cách sống sang trọng nhưng không kém phần thi vị. Interlaken, trái tim vùng Bernese Oberland. Nằm duyên dáng giữa hai hồ nước lớn, Interlaken chính là trái tim của những tâm hồn yêu tự do. Đây là điểm xuất phát hoàn hảo để bạn chạm tay vào bộ ba huyền thoại Eiger, Môn và Jungfrau. Tại Interlaken, bạn có thể chọn thư giãn trên những chuyến tàu thủy giữa làn nước màu ngọc lam, hoặc thử thách lòng can đảm với Môn, dù lượn trên những đồng cỏ xanh mướt. Khi đêm về, phố chính Hoheweg rực rỡ, ánh đèn bên những khách sạn cổ điển nhắc nhở chúng ta rằng mình đang đứng tại nơi Thụy Sĩ chân thực nhất. Lake Lugano, khúc giao hưởng Thụy Sĩ. Hồ Lugano hiện lên như một viên ngọc xanh biếc, mang đậm phong vị Địa Trung Hải. Tại đây, bầu trời gần như luôn trong xanh, phản chiếu xuống mặt nước uốn lượn giữa biên giới Thụy Sĩ và Ý. Hãy ghé thăm Mokot với những ngôi nhà màu pastel leo dọc sườn đồi, hay Gandria, ngôi làng cổ chỉ có thể đến bằng thuyền, nơi thời gian dường như đã ngừng lại từ nhiều thế kỷ trước. Thưởng thức một ly rượu vàng Ticino Merlot trên sân hiên ven hồ khi hoàng hôn buông xuống, bạn sẽ thấy tâm hồn mình tan chảy trong bản giao hưởng của màu sắc và cảm xúc. Sưu tầm Galen, kho báu miền Đông. Ẩn mình trên những ngọn đồi xanh ngát, sưu tầm Galen là một kho báu văn hóa ít người biết đến. Trái tim của thành phố là tu viện Benedictine và thư viện phong cách Baroque tuyệt mỹ, nơi lưu giữ những bản thảo nghìn năm tuổi trong một không gian, tựa như bước ra từ truyện cổ tích. Dạo bước trong khu phố cổ, bạn sẽ bị thu hút bởi những ô cửa sổ lồi ơ được chạm trổ công phu, minh chứng cho thời hoàng kim của ngành dệt may. Đừng quên leo lên tháp, nhà thờ để ngắm nhìn bức tranh khảm những mái nhà màu đỏ trải dài đến tận hồ Colton xa xăm. Kimmerworth, thiên đường bị lãng quên. Nếu bạn tìm kiếm một chốn nương náu, cách xa sự ồn ào, Kimmerworth chính là câu trả lời. Chỉ có thể đến được bằng cáp treo hoặc đi bộ đường dài, ngôi làng nhỏ này là một ví dụ hoàn hảo về sự tĩnh lặng tuyệt đối. Những ngôi nhà gỗ cổ xưa nằm rải rác trên vùng nông thôn chân thực, nơi tiếng chuông bò vang vọng giữa thung lũng và những đỉnh núi áp vây quanh. Đây là nơi thiên nhiên và con người hòa làm một, mang đến một góc nhìn nguyên bản nhất về cuộc sống vùng cao Thụy Sĩ. Basel, nơi nghệ thuật giao thoa. Basel hiện lên như một dấu gạch nối đầy kiêu hãnh giữa ba nền văn hóa Thụy Sĩ, Pháp và Đức. Được mệnh danh là thủ đô nghệ thuật, nơi đây không chỉ có những hội chợ danh giá như Art Basel, mà bản thân thành phố đã là một bảo tàng sống động. Dòng sông dài xanh thẳm chảy qua trung tâm, chính là nhịp đập của thành phố. Vào mùa hạ, bờ sông trở thành nơi tụ hội của những tâm hồn tự do, nơi người dân cùng nhau bơi lội và tận hưởng ly đồ uống mát lạnh trên những quán bar nổi bồng bềnh. Giữa những công trình mang hơi hướng tương lai của các kiến trúc sư đại tài, khu phố cổ bằng đá sa thạch đỏ vẫn đứng đó, trầm mặc kể câu chuyện lịch sử hàng thế kỷ bên quảng trường chợ nhộn nhịp. Vườn quốc gia Thụy Sĩ, tiếng gọi hoang dã. Rời xa ánh đèn đô thị, chúng ta tiến sâu vào lòng dãy Engadin Alps để đến với vườn quốc gia Thụy Sĩ. Kể từ năm 1914, nơi đây đã trở thành một thánh đường của thiên nhiên, nơi con người hoàn toàn không can thiệp để mặc cho hệ thực vật và động vật tự do viết nên quy luật của riêng mình. Trên những cung đường mòn trải dài hàng chục cây số, bạn sẽ thấy mình thật nhỏ bé giữa rừng thông đại ngàn và những thung lũng sâu thẳm. Nếu đủ tĩnh lặng, bạn có thể bắt gặp ánh mắt của hiêu rừng, dê núi hay chiêm ngưỡng sải cánh kiêu hãnh của đại bàng vàng giữa bầu trời xanh thẳm. Một hành trình mà thời gian dường như ngưng động, nhường chỗ cho sự nguyên bản lên ngôi. Davos, sự tương phản đầy thú vị. Davos là một biểu tượng kỳ lạ của những sự tương phản. Thế giới biết đến Davos như một trung tâm quyền lực, nơi các nhà lãnh đạo toàn cầu định hình tương lai tại diễn đàn kinh tế thế giới,
Nhưng với những người yêu xê dịch, Davos lại là một thiên đường thể thao rực rỡ sắc màu. Dọc theo đại lộ Promenade, bạn sẽ thấy sự giao thoa độc đáo giữa giới tài chính cao cấp và hơi thở phóng khoáng của vùng núi Alps. Những cửa hàng thời trang sang trọng nép mình bên cạnh những quán cà phê truyền thống ấm cúng, tạo nên một bầu không khí quốc tế đầy lôi cuốn giữa không gian núi cao trùng điệp. Schaffhausen, tiếng gầm của Rheinfeld. Nằm duyên dáng bên bờ sông dài, Schaffhausen là một viên ngọc trung cổ hiếm có, nơi những bức bích họa màu sắc trên những ngôi nhà khung gỗ vẫn còn vẹn nguyên hơi thở của thời đại thương nhân rực rỡ. Nhưng sức hút mãnh liệt nhất của vùng đất này chính là thác Rheinfeld, thác nước lớn nhất châu Âu. Hãy thử lên một chuyến thuyền để tiến sát lại gần dòng nước đang cuồn cuộn đổ xuống từ độ cao 23 mét. Tiếng gầm rú vang trời và làn hơi nước li ti phủ lên da thịt sẽ là một trải nghiệm đánh thức mọi giác quan, khiến bạn không khỏi choáng ngợp trước sức mạnh phi thường của tạo hóa. Appenzell, bản sắc Thụy Sĩ chân thực. Appenzell hiện ra như một ngôi làng được vẽ ra từ những trang truyện cổ tích. Ở đây, truyền thống không phải là ký ức mà là một thực tại sống động. Những ngôi nhà rực rỡ sắc màu với những bức họa cầu kỳ kể về những huyền thoại, địa phương sẽ dẫn lối bạn vào một không gian đậm chất phong tục. Đây là trái tim của vùng đất nổi tiếng với loại format cây nồng và rượu thảo mộc trứ danh. Dạo bước trên những con phố lát đá, bạn sẽ bắt gặp các nghệ nhân miệt mài trong xưởng thủ công và cảm nhận được sự hiếu khách chân thành từ những trang trại vùng cao. Appenzell chính là nơi thời gian trôi chậm lại để chúng ta tìm thấy một Thụy Sĩ nguyên sơ và ấm áp nhất. Lausanne, năng lượng bên bờ hồ Geneva. Lausanne hiện lên với vẻ đẹp đầy sức sống của một thành phố Olympic và đại học, trải rộng trên 3 ngọn đồi soi bóng xuống mặt hồ Geneva. Nơi đây mang đến những góc nhìn ngoạn mục ở mọi ngách phố. Bạn sẽ thấy một sự tương phản đầy thú vị, một trung tâm thời Trung Cổ với nhà thờ Gothic uy nghi, trầm mặc đặt cạnh khu ven sông sôi động với những công trình đương đại. Tại bảo tàng Olympic, những câu chuyện về khát vọng và vinh quang của nhân loại được tái hiện sinh động, trong khi khu Le Flon, một khu công nghiệp cũ được thổi hồn mới, lại tràn đầy năng lượng với các nhà hàng, quán bar và phòng trưng bày nghệ thuật. Khi đêm buông xuống, Lausanne biến hóa đa dạng, từ sự sang trọng của nhạc cổ điển tại nhà hát opera đến nhịp điệu phóng khoáng của những câu lạc bộ ngầm, làm hài lòng mọi trái tim yêu văn hóa. Sưu tầm Motit, viên ngọc Engadin kiêu kỳ. Nhắc đến sưu tầm Motit là nhắc đến sự thượng lưu và quyến rũ đặc trưng của vùng núi Alps. Nhưng vượt ra danh tiếng của những cửa hàng thời trang cao cấp hay các khách sạn 5 sao, ngôi sao thực sự ở đây chính là thiên nhiên tuyệt mỹ. Vào mùa đông, hãy thử cảm giác hồi hộp khi trượt băng trên mặt hồ đóng băng hay lao đi trên đường đua Olympic đầy phấn khích. Khi hè sang, hồ nước xanh thẳm lại trở thành sân chơi cho những cánh buồm và ván lướt, trong khi những con đường mòn mời gọi bạn bước vào bầu không khí trong lành với thứ ánh sáng đặc biệt gần như huyền ảo. Đừng quên lên chuyến cáp treo tới đỉnh Pizerne để thu trọn toàn cảnh thung lũng Engadin vào tầm mắt. Gruyeret, chuyến tàu ngược thời gian. Ngôi làng thời Trung Cổ Gruyeret, nổi tiếng với loại format cùng tên, là nơi bạn có thể quay ngược thời gian để chạm vào quá khứ. Với tòa lâu đài, uy nghiêm ngự trị trên đỉnh đồi và những con phố lát đá quanh co, Gruyeret giống như một bảo tàng ngoài trời đầy mê hoặc. Hãy để bản thân lạc lối giữa những ngôi nhà đá cổ kính, khám phá truyền thống làm format lâu đời và dừng chân tại một quán bar ấm cúng. Tại đó, nhâm nhi đặc sản địa phương và ngắm nhìn dãy núi hùng vĩ bao quanh, bạn sẽ cảm nhận được giá trị của việc sống chậm và để tâm hồn mình được đắm chìm trong sự yên bình tuyệt đối. Jungfrau Joch, chạm tay vào bầu trời. Được mệnh danh là đỉnh cao của châu Âu, Jungfrau Joch mang đến trải nghiệm đưa bạn vượt lên trên những đám mây. Hành trình trên tuyến đường sắt cao nhất châu Âu xuyên qua lòng vách đá sẽ dẫn bạn đến độ cao 3.454 m, nơi cả thế giới băng giá mở ra đầy choáng ngợp. Bạn có thể bước vào cung điện băng để khám phá thế giới pha lê xanh kỳ ảo được chạm khắc trong lòng sông băng, hoặc đứng trên đài quan sát phim để thu trọn tầm nhìn 360 độ dãy áp kỳ vĩ. Vào những ngày trời trong, bạn thậm chí có thể nhìn thấy tận nước Đức và Pháp. Đây không chỉ là một điểm đến mà là cảm giác được chạm tay vào bầu trời. Lauterbrunnen, thung lũng của những thác nước. Lauterbrunnen nằm nép mình trong một thung lũng áp ngoạn mục nhất Thụy Sĩ, nơi được bao quanh bởi những vách đá dựng đứng và 72 thác nước huyền thoại. Nổi bật nhất là thác Tây Abbach như một dải lụa trắng rủ xuống từ đỉnh núi cao. Ngôi làng với những ngôi nhà gỗ đặc trưng và đồng cỏ đầy hoa thắm tạo nên một bầu không khí thanh bình như tranh vẽ. Đây là thiên đường cho những nhà thực vật học và những tâm hồn yêu thiên nhiên, một điểm khởi đầu lý tưởng để bạn khám phá vùng Jungfrau và tìm lại sự kết nối thuần khiết nhất với đất mẹ. Bremen, nét vẽ cuối cùng hoàn hảo. Hành trình của chúng ta khép lại tại Bremen, một ngôi làng vùng Valais đẹp như bước ra từ những tấm bưu thiếp. Nơi đây,
nổi tiếng với những ngôi nhà gỗ truyền thống rực rỡ sắc hoa phong lữ và loại rượu vang Glacier quý hiếm được ủ trong các thùng gỗ sồi hàng trăm năm tuổi. Dù là đi bộ đường dài qua những khu rừng tươi tốt vào mùa hè hay tận hưởng những môn thể thao tuyết vào mùa đông, Greenland vẫn luôn giữ được vẻ chân thực và nồng hậu. Thông qua những lễ hội địa phương và hương vị ẩm thực đặc trưng, ngôi làng này chính là minh chứng cho sự bền bỉ của văn hóa và sự hiếu khách của người dân Thụy Sĩ. Hy vọng hành trình qua những thước phim này đã khơi gợi trong bạn niềm cảm hứng để một ngày nào đó bạn sẽ tự mình đặt chân lên vùng đất đa dạng và kỳ diệu này. Thụy Sĩ luôn chờ đón bạn.